Trung Quốc đau buồn trước cái chết của ông Thủ tướng Quốc vụ viện Lý Khắc Cường, qua đời ở tuổi 68, vừa về hưu cách đây vài tháng. Sau một cơn đau tim, cái chết đột ngột của cựu Thủ tướng Lý Khắc Cường khiến dư luận Trung Quốc bàng hoàng. Truyền thông chính thống Trung Quốc cho biết ông đã qua đời lúc 0 giờ 10 phút ngày 27 tháng 10 khi đang nghỉ ngơi tại Thượng Hải và bị cơn đau tim đột ngột vào ngày 26 tháng 10. Theo Straits Times, cư dân mạng Trung Quốc đã đau buồn và sốc trước cái chết của ông. Một số trang web của chính phủ cũng đổi sang màu đen trắng với dấu hiệu chia buồn. Nền tảng mạng xã hội Weibo đổi nút thích like thành biểu tượng thương tiếc hình hoa cúc. Những người lớn tuổi cần biết bệnh đau tim là gì và cách phòng bệnh để tránh xảy ra tình trạng thương tiếc như trên. Cơn đau tim hay còn gọi là nhồi máu cơ tim cấp là tình trạng xảy ra khi có sự tắc nghẽn một nhánh động mạch hay còn gọi là mạch vành nuôi dưỡng trái tim của bạn. Khi nhồi máu cơ tim xảy ra sẽ tổn thương một phần cơ tim do nhánh động mạch vành bị tắc nghẽn nuôi dưỡng. Nguyên nhân khiến bạn bị đau tim. Nguyên nhân khiến bạn bị đau tim có thể chỉ là nguyên nhân do sinh hoạt, tâm lý không tốt, song cần cẩn thận nếu nguyên nhân do bệnh lý. Bệnh lý tim mạch gây đau tim có thể tiến triển nhanh, gây suy giảm chức năng tim nghiêm trọng nên cần khám và điều trị sớm. Nguyên nhân không do bệnh lý. Đôi khi đau tim xuất hiện là hậu quả khi bạn hoạt động thể lực quá sức hoặc vấn đề tâm lý như căng thẳng, buồn phiền, lo âu quá mức. Sức khỏe tinh thần ảnh hưởng rất lớn đến hoạt động của tim khi tác động đến thần kinh giao cảm, thần kinh tim. Đây chỉ là hiện tượng tạm thời, không kéo dài và không tái phát nhiều lần nên không quá nguy hiểm. Có thể nhận biết tình trạng đau tim lành tính nếu có những đặc điểm sau đây. 1. Đau nhói ở tim kéo dài khoảng 30 giây hoặc hơn. Khi nghỉ ngơi hoặc ổn định nhịp thở, dấu hiệu này sẽ giảm dần và biến mất. 2. Đau nhói ở tim đột ngột hoặc sau khi ăn no. 3. Đau khi hoặc sau khi hoạt động thể chất ở cường độ cao như là tập gym, chạy bộ dài, chơi thể thao, mang vác, làm việc tay chân nặng nhọc. Nguyên nhân xuất phát từ bệnh lý. Đau nhói ở tim diễn ra thường xuyên thì nguyên nhân có thể do bệnh lý như: 1 là bệnh lý ở phổi, 2 là rối loạn thần kinh tim, 3 là viêm sụn sườn, viêm dây thần kinh liên sườn, 4 là hẹp van tim, viêm màng ngoài tim, nhồi máu, thiếu máu cơ tim. Bệnh nhồi máu cơ tim cấp. Khi mắc bệnh,
mạch máu nuôi dưỡng cơ tim có thể bị đứt và để lại những tổn thương rất nghiêm trọng đối với các tế bào cơ tim. Nếu không phát hiện và chữa trị kịp thời, tính mạng của người bệnh sẽ bị đe dọa. Hiện tượng trên xảy ra khi động mạch vành rơi vào tình trạng tắc nghẽn nghiêm trọng. Rất có thể các chất béo hoặc cholesterol đã bám vào lòng động mạch sau một thời gian dài và gây ra bệnh nhồi máu cơ tim cấp. Thói quen xấu trong sinh hoạt cũng như ăn uống hàng ngày là lý do chính khiến bạn đối mặt với nguy cơ bị nhồi máu cơ tim cấp. Một số thói quen xấu có thể kể tới như là lười vận động, lười tham gia các hoạt động thể dục thể thao, ăn uống quá nhiều đồ ăn vặt, đồ chiên xào hoặc nghiện thuốc lá. Bên cạnh đó, bệnh có thể xuất hiện đối với những người có tiền sử rối loạn mỡ máu di truyền hoặc bị tăng huyết áp. Hướng dẫn sơ cứu đối với bệnh nhân. Trong trường hợp bệnh nhân không có bạn bè, người thân bên cạnh để kịp thời sơ cứu, lúc này người bệnh có thể chủ động sơ cứu cho bản thân bằng một số cách đơn giản sau đây. Đầu tiên, nếu bạn đang làm việc, hãy dừng ngay mọi công việc và cho cơ thể có thời gian được nghỉ ngơi. Tốt nhất, bệnh nhân nên giữ tư thế nửa nằm nửa ngồi. Đây là cách phổ biến nhất để tự sơ cứu nhồi máu cơ tim. Đặc biệt, người bệnh cần cởi bỏ áo khoác, cà vạt hoặc khăn đang đeo trên người để giảm bớt cảm giác khó thở, mệt mỏi. Bên cạnh đó, bạn đừng quên giữ tinh thần bình tĩnh. Cố gắng hít thở sâu để kiểm soát, ổn định nhịp tim nhé. Điều này tuy đơn giản nhưng rất quan trọng đấy. Nếu bỏ qua việc làm trên, tình trạng bệnh có thể trở nên nghiêm trọng hơn nhiều. Bệnh thiếu máu tim cục bộ hay thiếu máu cơ tim là một trong những biểu hiện thường gặp nhất của bệnh xơ mỡ động mạch. Bệnh thiếu máu tim là bệnh thường gặp ở người lớn tuổi và là nguyên nhân tử vong cao. Ở các nước phát triển, 50% các trường hợp tử vong là do thiếu máu tim. Nhiễm mỡ xơ mạch vành là nguyên nhân trong 90% trường hợp. Cơn đau thắt tim do nhiễm mỡ xơ mạch tiên lượng xấu dễ chuyển sang nhồi máu cơ tim, loạn nhịp tim, suy tim, chết đột ngột. Điều trị bằng y học cổ truyền. Một là nếu đang lên cơn, chủ yếu là dùng thuốc Tây, Tây y kết hợp châm cứu bấm huyệt, xoa bóp. Các huyệt thường dùng: một là chiên trung, chủ huyệt, huyệt hội của khí, làm cho khí lưu thông, ngực được nhẹ nhàng. Hai là nội quan, trị bệnh lồng ngực, làm cho tim phổi điều hòa thư thái. Dùng lực mạnh và bảo bệnh nhân thở sâu liên tục 3 lần. Đau sẽ giảm. Huyệt thứ ba là cự khuyết. Huyệt thứ tư là gian sử. Huyệt thứ năm là túc
tam lý. Đã có kinh nghiệm day bấm điểm giữa đường nối hai huyệt tâm du và quyết âm du bên trái. Trong 1 đến 2 phút, đau sẽ giảm rõ. 6 là huyệt tâm du, làm cho huyết lưu thông khỏi ứ trệ gây đau. Và 7 là hợp cốc, có thể châm nhiều lần trong ngày tùy số lượng cơn đau. Khi đang lên cơn đau, châm kích thích mạnh, phải đắc khí để đạt hiệu quả giảm đau. Người bệnh sẽ thấy dễ chịu vùng ngực. Lưu kim 30 phút và cứ 10 phút vê kim một lần. 2 là sau cơn đau, dùng thuốc đông y. Pháp là hành khí, hoạt huyết, thông dương, hóa trọc, gồm các vị thuốc hóng hoa, trái hú, chén phí, chĩa gắng, phấy giấy, trứ khở, hoa lấu, choan xiong, đăng quê, sú đi hoáng, chi xảo, đan sân, ban xia, giá nhũ sủa, du chin. Đồng thời châm cứu nội quan, đản trung, hợp cốc và điểm giữa tâm du và quyết âm du. Nguyên tắc điều trị là chống co thắt, hoạt huyết, thông mạch. Mục đích là làm cho mạch vành được lưu thông, giảm cơn đau. Lưu ý, để phòng bệnh, điều hết sức quan trọng là người bệnh cần xây dựng cho mình một lối sống hòa bình, thư thái, lạc quan, tránh những chấn thương về tinh thần, tình cảm. Đúng như danh y Tuệ Tĩnh đã nói, thanh tâm quả dục. Bệnh nhân không được lao động nặng, không được gắng sức, tập thể dục nhẹ nhàng, hợp với sức khỏe, hợp với tuổi tác. Ăn uống thanh đạm, giảm mỡ, tăng cường rau xanh và các loại đậu, không hút thuốc lá, hạn chế bia rượu,